Khi nói đến công nghệ quốc phòng độc quyền, Lầu Năm Góc hoạt động chính xác như một kho chứa đồ. Bản thiết kế vũ khí của họ là một trong những tài sản được bảo vệ nghiêm ngặt nhất trong chính phủ Mỹ. Bức tường bảo vệ này được quy định bởi đạo luật kiểm soát xuất khẩu vũ khí. Đây là một khuôn khổ pháp lý phức tạp, được thiết kế để đảm bảo rằng các bí mật sản xuất cốt lõi của Mỹ chỉ được chia sẻ với các đồng minh chính thức có mối quan hệ hiệp ước chặt chẽ như NATO hoặc Nhật Bản. Đối với bất kỳ ai ngoài vòng tròn nội bộ đó, việc xin phép mua phần cứng hoàn chỉnh như máy bay chiến đấu F-16 là một quá trình gian khổ và đầy rẫy những vấn đề chính trị. Thực tế, việc có được bản thiết kế cơ bản để tự chế tạo những vũ khí đó là gần như bất khả thi. Điều này khiến tình hình hiện tại đang diễn ra ở Đông Nam Á trở nên rất bất thường. Việt Nam nổi tiếng với chính sách quốc phòng 4.0 nghiêm ngặt, trong đó cấm rõ ràng các liên minh quân sự. Tuy nhiên, hiện tại họ đang vượt qua những rào cản pháp lý khổng lồ. Các quan chức quân đội đang đàm phán việc chuyển giao hoàn toàn công nghệ sản xuất Mỹ để chế tạo đạn pháo 155mm tiêu chuẩn NATO trực tiếp trên lãnh thổ Việt Nam. Washington không nổi tiếng với việc tự do phân phát công nghệ của mình, bản thiết kế quốc phòng độc quyền cho các quốc gia không liên kết. Để hiểu tại sao họ lại làm điều đó ngay bây giờ, chúng ta phải xem xét một cuộc khủng hoảng tiềm ẩn nghiêm trọng, buộc cả hai bên phải ngồi vào bàn đàm phán. Việc chế tạo một quả đạn pháo 155mm hiện đại đòi hỏi độ chính xác luyện kim cực kỳ cao. Nếu vỏ thép không chịu được áp lực cực lớn khi bắn, nó sẽ phát nổ bên trong nòng súng và phá hủy một tài sản trị giá hàng triệu đô la. Hiện nay, kho vũ khí pháo binh của Việt Nam rất phân tán. Họ vẫn vận hành hàng trăm khẩu M114 cũ kỹ, nạp đạn thủ công của Mỹ bị thu giữ từ nhiều thập kỷ trước. Đồng thời, Hà Nội gần đây đã phê duyệt hợp đồng trị giá 300 triệu đô la để nhập khẩu 20 khẩu pháo tự hành K9 Thunder tiên tiến, hoàn toàn tự động từ Hàn Quốc. Nhập khẩu hai thế hệ đạn dược hoàn toàn khác nhau từ các nhà cung cấp nước ngoài để cung cấp cho các hệ thống riêng biệt này, tạo ra một điểm yếu logistics mới. Trong một cuộc xung đột cường độ cao, phụ thuộc vào các tuyến vận chuyển ở nước ngoài cho hỏa lực cơ bản của bạn là một rủi ro lớn. Việc có được công nghệ sản xuất cơ bản cho phép Việt Nam thiết lập một nền tảng thống nhất trong nước. Điều này cung cấp cho kỹ sư của họ bản thiết kế để sản xuất đạn dược tùy chỉnh cho cả súng M114 nòng cũ của họ và súng K9 Thunder mới của họ. Họ không còn là khách hàng phụ thuộc vào chuỗi cung cấp nước ngoài và giành được quyền tự do hoàn toàn đối với hỏa lực tầm xa của riêng mình. Nhưng điều đó vẫn đặt ra câu hỏi, tại sao Mỹ lại sẵn sàng từ bỏ những bản thiết kế này? Câu trả lời nằm trong 30 năm phi công nghiệp hóa. Lầu Năm Góc đã dành hàng thập kỷ đổ nguồn lực vào máy bay tàng hình và tàu sân bay hạt nhân, bỏ mặc nền công nghiệp cốt lõi của mình bị suy tàn. Trong cuộc theo đuổi công nghệ tiên tiến, Washington đã hoàn toàn bỏ quên nền tảng tuyệt đối của chiến đấu trên bộ. Việc sản xuất cơ bản đạn pháo 155mm. Biểu đồ này minh họa sự thất bại trước xung đột. Cơ sở công nghiệp của Mỹ mối trước sản xuất tối đa 14.400 quả đạn pháo mỗi tháng. So sánh sản lượng nhỏ bé đó với mức tiêu thụ thời chiến hiện đại, 14.400 quả đạn pháo sẽ cạn kiệt hoàn toàn trong vòng chưa đầy 28 giờ trên chiến trường cường độ cao. Lầu Năm Góc gần đây đã phân bổ 5,5 tỷ đô la để khắc phục nút thắt cổ trai này trong nước. Nhưng vốn không thể ngay lập tức đào tạo một thế hệ thợ máy lành nghề mới. Và việc vận hành các nhà máy ở Mỹ đi kèm với chi phí lao động và chi phí chung cực kỳ cao. Mỹ đã mất khả năng sản xuất cơ bản với giá cả phải chăng bánh mì chiến tranh trên chính lãnh thổ của mình. Họ phải tìm kiếm nguồn cung cấp bên ngoài để vượt qua bế tắc trong nước. Lầu Năm Góc đã áp dụng chiến lược gọi là friendshoring. Mục tiêu là xác định các quốc gia có môi trường chính trị ổn định, lực lượng lao động có năng lực cao và chi phí hoạt động thấp hơn, sau đó chuyển sản xuất quốc phòng sang đó. Việt Nam hoàn toàn phù hợp với tiêu chí này. Họ sở hữu chuyên môn luyện kim cần thiết, vị trí địa lý tuyệt vời ở Đông Nam Á và một chính phủ trung ương rất ổn định. Tuy nhiên, có một vấn đề toán học rõ ràng đối với Hà Nội. Một dây sản xuất tiêu chuẩn Mỹ sản xuất khoảng 36.000 quả đạn pháo mỗi tháng. Một quân đội thời Piên không cần khối lượng đó.
Việc vận hành một nhà máy khổng lồ chỉ để sản xuất một vài trăm viên đạn huấn luyện có nghĩa là hoạt động với khoản lỗ phành tranh nghiêm trọng. Để đảm bảo nhà máy vẫn khả thi về mặt tài chính, hai quốc gia đã thiết lập một thỏa thuận mua lại được đảm bảo. Việt Nam có được công nghệ cao cấp để đảm bảo nhu cầu quốc phòng của chính mình và vận hành nhà máy hết công suất. Washington sau đó mua lại lượng đạn pháo khổng lồ với một phần nhỏ chi phí sản xuất trong nước và vận chuyển số đạn dược đó trực tiếp đến kho dự trữ chiến lược của họ. Bên kia Thái Bình Dương, bỏ qua các quy định nghiêm ngặt trên luật export ở đây hoàn toàn là giao dịch. Thông qua một thỏa thuận chuyển giao công nghệ được đàm phán cẩn thận, Việt Nam đảm bảo tự cho quốc phòng của mình và Hoa Kỳ lặng lẽ xây dựng lại kho vũ khí đã bị suy yếu.